Với cái nhu cầu và tài chính của anh em mình thấp, anh em mình muốn đầu tư một cái dòng máy chính hãng có luôn cho anh em mình gọi là sử dụng, gọi là chuyên về que 2 ly 5 đi công trình á, thì anh em mình có thể gọi là tham khảo cái dòng máy em 200 này nhá. Con này thì nó cài xuyên suốt cho anh em mình que 2 ly 5. Anh em thấy không, bỏ xuống nó cháy nó đốt rất là mượt luôn. Đó, anh em mình phải thử đốt que 2 năm rất là mượt nha. Mà tầm giá con này cực kỳ rẻ luôn. Đầu năm mới thì phát lộc phát tài thì anh em nào muốn có nhu cầu về cái dòng máy này á, thì anh em mình có thể gọi là kích ngay bên tay trái giá hàng, thì bên em sẽ đi kèm luôn cho anh em mình một kính hàng ô tô điện tử như thế này, và thêm vào đó là 20 que 2 ly 5 để anh em mình có thể gọi test máy và trải nghiệm máy nhé. Anh em có nhu cầu kích ngay bên tay trái giá hàng để biết giá nhé.